Thích thì lát nữa đi mua đồng phục cho anh ấy. Vì chồng em liều mạng. Nói xong lại thấy anh nhíu mày. Giả vờ bình tĩnh nói thì đỗ rồi hẵng nói. Thấy vậy Lâm Uyển Nhi chỉ có thể bĩu môi được rồi ạ. Chồng hư dầu muối không ngấm. Nói xong Lâm Uyển Nhi định quay về phòng. Nhưng lúc này anh lại gọi cô ấy lại. Anh cần suy nghĩ một chút. Ngay sau đó anh liền chạy về phòng. Nhưng giây tiếp theo, tiếng lòng của Lâm Uyển Nhi đã vang lên từ phía sau. Ôi da ôi da. Vừa nãy ai nói anh ấy dầu muối không ngấm nhỉ? Dù sao cũng không phải em. Em biết ngay chồng là tốt nhất mà. Muốn đè anh ấy ra ngay bây giờ quá. Nghe thấy tiếng lòng truyền đến từ phía sau, anh không khỏi bước nhanh hơn. Sau khi về phòng mặt liền đỏ bừng lên. Cúi đầu suy nghĩ làm ở đó ư? Cũng không phải là không được. Sáng sớm hôm sau, anh đang ngồi ăn sáng ở bàn ăn. Lúc này Lâm Uyển Nhi bước ra, nhìn thấy ánh mắt cô ấy liền sáng lên. Vội vàng hỏi anh suy nghĩ xong chưa? Khi nào đến nhận việc vậy? Anh không khỏi lườm cô ấy một cái điểm còn chưa có mà. Vội cái gì chứ nói xong lại tiếp tục ăn. Thấy vậy Lâm Uyển Nhi chỉ đành ngoan ngoãn ngồi xuống, trông mong nhìn anh. Có thể đến công ty thử việc trước được không ạ? Đợi sau này thi xong rồi vào làm chính thức. Chuyện này có được tính là đi cửa sau không nhỉ? Chỉ thấy Lâm Uyển Nhi vẻ mặt nghiêm túc nói tiếp không. Tính đâu anh đứng nhất khối bao nhiêu năm liền. Thành tích thế này các công ty luật đều tranh nhau muốn có. Em may mắn hơn. Được hưởng lợi thế gần nhà thôi. Nghe vậy anh vẫn cố giãy giụa một chút. Anh nói là anh suy nghĩ một chút. Chứ có phải là nhất định sẽ đến đâu. Thế nhưng Lâm Uyển Nhi lại hùng hồn nói không được đâu. Trông dù sao anh cũng phải tìm công ty luật để thực tập mà. Vừa hay làm một phép so sánh. Lần trước còn chưa dẫn anh đi tham quan kỹ lưỡng nữa. Nghe đến đây, anh cũng chỉ đánh bất lực đồng ý vậy được thôi. Oh yeah. Kế hoạch thành công một nửa. Có thể cùng chồng ngọt nào. Đi làm ta làm sắp thành hiện thực rồi. Sau đó hai người liền đơn giản sửa soạn một chút rồi ra khỏi nhà đến công ty luật. Lâm Uyển Nhi lần này trực tiếp dẫn anh đến một phòng họp. Anh vừa bước vào đã thấy người quen. Người phụ nữ lần trước ở văn phòng Lâm Uyển Nhi đã trêu ghẹo anh. Cô ta thấy ánh mắt liền sáng lên, nhưng vẫn nói với Lâm Uyển Nhi linh linh. Đợi cậu lâu rồi đấy. Lâm Uyển Nhi gật đầu, giọng bình thản nói tôi đề nghị bên cô vẫn là nên hòa giải với nguyên đơn. Bằng chứng mà chúng tôi nắm được của đối phương toàn là bất lợi cho cô. Chỉ thấy người phụ nữ nhiều mày, nói tiếp tôi cũng muốn hòa giải mà. Anh ta cứ nhất quyết kiện tôi, như bị điên vậy. Tiền anh ta muốn tôi trả gấp đôi cho anh ta. Nhưng anh ta vẫn muốn kiện tôi. Thật không hiểu nổi. Nghi cái gì nữa nghe người phụ nữ than thở một hồi. Anh cũng đã hiểu sơ qua tình hình cụ thể của vụ án. Nhưng đúng lúc này một tiếng gõ cửa vang lên. Luật sư Lâm. Luật sư Quách có việc tìm cô nghe vậy. Lâm Uyển Nhi bất lực thở dài một tiếng hê si. Đợi một chút, tôi quay lại ngay. Nói xong liền vội vàng ra khỏi cửa. Lúc này ánh mắt của người phụ nữ thay đổi, lén lút dịch lại gần phía anh. Thấy vậy anh vội vàng né ra, giọng có chút mất kiên nhẫn cô làm gì vậy. Chỉ thấy người phụ nữ cười tuê tét nói anh đẹp trai. Đừng ngại ngùng như thế chứ. Chị đây có tiền. Nhưng anh chỉ liếc cô ta một cái, rồi cúi đầu lướt điện thoại. Có tiền thì sao chứ, đàn ông có nghèo cũng không thể bán thân. Nhưng người phụ nữ kia lại lên tiếng. Cậu là trợ lý của Linh Linh à? Nghe vậy anh thản nhiên đáp lại không phải, tôi là chồng cô ấy. Lời này lập tức khiến người phụ nữ kia sững sờ, chỉ có thể cười gượng, rồi vội vàng kéo giãn khoảng cách với anh. May mà lúc này Lâm Uyển Nhi đã quay lại, hai người đơn giản thảo luận một lúc. Trước khi đi người phụ nữ còn ghé vào tai Lâm Uyển Nhi nói, chồng cậu cũng đẹp trai phết. Lâm Uyển Nhi nhìn anh, mí môi cười cần cậu nói á. Chồng tớ vốn dĩ đã rất đẹp trai rồi ủa. Sao cô ta biết là chồng mình nhỉ? Xem ra là chồng đã chủ động nói với người khác mình là vợ của anh ấy rồi. He he vui quá đi. Còn anh thấy Lâm Uyển Nhi làm xong việc, liền lập tức bước tới hỏi đói chưa? Chúng ta đi ăn cơm thôi. Chỉ thấy Lâm Uyển Nhi có chút ngại ngùng nói nhỏ, cũng không đói lắm. Đi thôi đi thôi. Chồng càng nhìn càng đẹp trai. Muốn nắm tay chồng quá đi. Lỡ anh ấy không đồng ý thì sao? Lâm Uyển Nhi dũng cảm lên. Anh nghe thấy sự đấu tranh nội tâm của Lâm Uyển Nhi, không khỏi cảm thấy có chút buồn cười. Ngay sau đó anh đột nhiên đưa tay nắm lấy bàn tay nhỏ của cô ấy. Phản ứng lại Lâm Uyển Nhi mặt đỏ bừng lên. Trời đất quỷ thần ơi!
Bất ngờ quá, bất ngờ quá. Trông mình không kỳ lạ lắm chứ. Lâm Uyển Nhi bình tĩnh lại nào. Nhìn dáng vẻ ngơ ngác của Lâm Uyển Nhi, anh giờ khóc giờ cười lắc đầu, rồi liền kéo cô ấy đến một quán ăn. Thấy Lâm Uyển Nhi vẫn nắm chặt tay anh, không khỏi nhắc nhở gọi món đi. Lúc này Lâm Uyển Nhi mới phản ứng lại, luyến tiếc buông tay ra. Vẫn chưa nắm đủ. Muốn nắm tiếp. Nắm tay rồi thì muốn hôn hôn. Có phải là quá tham lam không nhỉ? Hừ. Vợ nắm tay chồng là rất bình thường mà. Nói xong Lâm Uyển Nhi vội vàng lắc đầu. Bình tĩnh vài ba cái đã gọi xong món. Sau đó liền một tay chống cằm cười tươi nhìn anh. Sao vậy, mặt anh dính gì à? Anh ngơ ngác nói. Có sự đẹp trai dính trên mặt. Lâm Uyển Nhi cũng không do dự buột miệng nói. Rất tốt. Cứ phải mạnh dạn nói ra tiếng lòng như vậy. Uyển Nhi dũng cảm không sợ khó khăn. Thấy vậy anh cũng cười đáp lại, em cũng rất xinh. Lâm Uyển Nhi vuốt tóc, hơi có chút ngại ngùng. Vậy à, hình như cũng có nhiều người nói vậy. Chồng khen mình xinh kìa. Ước gì chồng có thể ngày nào cũng nói với mình như vậy. Một lúc sau, hai người ăn cơm xong ra khỏi quán. Do Lâm Uyển Nhi còn phải đi làm, anh liền một mình đi dạo trong trung tâm thương mại, tiện tay mua vài món quà cho Lâm Uyển Nhi mang về. Vừa về đến nhà, điện thoại của anh đột nhiên reo lên, anh cầm lên liếc nhìn một cái, phát hiện là của tên nhóc Tần Phong vừa mới bắt máy. Bên kia đã truyền đến giọng nói kích động của Tần Phong bố nuôi. Có điểm rồi, con thi đỗ rồi. Chỉ thấy anh qua loa một tiếng chúc mừng chúc mừng. Có rảnh thì xem giúp tôi luôn. Nhưng lời anh vừa dứt, đầu dây bên kia lại vang lên tiếng chửi bới của Tần Phong. Mẹ kiếp sao ông lại đứng nhất vậy? Ấy đây chẳng phải là thao tác cơ bản của tôi sao? Áp lực ghê. Hư đồ khoe khoang. Nói xong, bên tai anh liền vang lên tiếng tút tút của điện thoại bị ngắt. Bên này nghe thấy điểm số, tâm trạng anh rất tốt, lập tức định đi nét thưởng cho bản thân một trận. 5 giờ chiều Lâm Uyển Nhi tan làm về nhà. Trong lòng còn ôm một cái hộp. Lúc này nghe thấy tiếng động anh vừa hay bước ra. Lâm Uyển Nhi thấy anh liền vội nói mau lại đây. Em mua quà cho anh này. Không biết anh có thích không, nghe vậy anh ngẩn người. Cúi đầu thì thấy các màn hình 4090 trên bàn. Lập tức đứng hình tại chỗ. Một lúc sau mới lắp bắp nói đây là... Cho anh à? Đúng vậy. Chẳng phải nghe Tần Phong nói anh thi đỗ kỳ thi tư cách rồi sao? Thế này không thể không thưởng được. Nhìn dáng vẻ dịu dàng của Lâm Uyển Nhi, anh không khỏi đỏ mặt. Ngay sau đó quay người cũng lấy ra món quà mua lúc chiều. Lâm Uyển Nhi nhìn hoa và mỹ phẩm trên bàn, trong mắt là niềm vui không thể che giấu. Cho em mà, anh đỏ mặt cúi đầu nói. Tặng cho em. Thích không thích? Cực kỳ thích. Anh nhìn dáng vẻ bất ngờ của cô ấy, bỗng nhiên có chút đau lòng. Quà không đắt tiền, đừng chê nhé. Đợi sau này anh đi làm rồi sẽ mua cho em thứ tốt hơn. Nghe vậy Lâm Uyển Nhi bật cười, kéo anh đến phòng khách, giang hai tay ra đòi ôm. Bây giờ ngay lập tức. Em muốn ôm. Lúc này anh lập tức hóa đá, không nghĩ nhiều, dũng cảm ôm lấy. Đồ ngốc, chỉ cần là anh tặng, cho dù là cỏ dại nhặt bên đường, em cũng sẽ thích. Khi ly hôn anh quyết định chỉ mang đi con chó của mình, không ngờ lại nghe thấy tiếng lòng của vợ. Anh ấy ngay cả chó cũng không cần em, nhất quyết đòi ly hôn với em. Chồng không còn yêu em chút nào nữa rồi. Một lúc sau, Lâm Uyển Nhi luyến tiếc buông anh ra, sau đó liền mân mê món quà anh tặng, vừa chơi vừa đắc ý nhìn em. Chó ngốc, chó ngốc, chó ngốc. Xem mày đấu với tao thế nào. Áp lực cá. Lúc này anh vẫn chưa hoàn hồn, mặt đỏ bừng lên, bất giác ngẩng đầu liếc về phía Lâm Uyển Nhi. Dường như cảm nhận được ánh mắt của anh, Lâm Uyển Nhi quay người nhìn anh có phải vừa nhìn trộm em không? Nghe vậy có tật giật mình, anh lùi lại mấy bước. Thấy vậy Lâm Uyển Nhi cười gian tiến lại gần anh. Chồng của anh không thành thật. Nhưng giây tiếp theo, Lâm Uyển Nhi đột nhiên nắm lấy tay anh đặt lên vị trí đó. Chồng ơi, ngực em hơi tức, giúp em xoa xoa được không? Lâm Uyển Nhi, em bây giờ càng ngày càng dũng cảm rồi đấy. Đúng rồi, chính là như vậy. Nội tâm mày chiếm được trái tim ông xã không còn xa nữa. Nghe đến đây, mặt tôi liền méo sạch, nhưng bàn tay đang bị nắm lấy lại bất giác động đậy. Ây, khoan đã.
Khoan đã nào. He he. Mềm thật đấy, anh. Ở đây tôi xin tuyên bố trước nhé. Đây hoàn toàn là phản ứng theo bản năng. Tôi với cờ bạc, ma túy không đội trời chung. Và Lâm Uyển Nhất cảm nhận được hành động của tôi, gương mặt nhỏ nhắn lập tức đỏ bừng. Anh dám ra tay thật à? Nói rồi, Lâm Uyển Nhất liền buông tay ra, quay người lại, đắc ý nhìn Mộng Mộng. Đồ chó ngốc, mày sắp bị thất sủng rồi. Nội tâm he he he, cho ông xã nếm chút mật ngọt rồi thu về. Như vậy thì ông xã sẽ chỉ cưng chiều một mình thôi. He he he, tôi ở phía sau, dù tay lại, đỏ bừng định chuồn về phòng. Thấy tôi định chạy, Lâm Uyển Nhất vội nói, mai em phải ra tòa. Anh có muốn đến dự thính không? Nghe vậy, tôi xứng người một lúc, nghĩ rằng mình cũng cần học hỏi thêm. Liền vui vẻ gật đầu đồng ý. Mấy giờ bắt đầu? 9 giờ sáng. Em sẽ đưa anh đi. Thấy tôi đồng ý, giọng Lâm Uyển Nhất lộ rõ vẻ vui mừng. Nội tâm tuyệt vời, có ông xã ở đó. Ngày mai chắc chắn sẽ thắng. Uyển Nhất dũng cảm xông lên. Sáng hôm sau, tôi và Lâm Uyển Nhất đến văn phòng luật sư trước. Lâm Uyển Nhất để trông có vẻ nghiêm túc hơn, hôm nay còn cố tình đeo cả kính. Nội tâm ông xã đến xem mình ra tòa kìa. Hồi hộp quá. Trước đây chưa bao giờ để ý đến hàng ghế dự thính. Lần này có một ông xã đẹp trai to đùng ngồi ở đó. Không nhịn được lại muốn nhìn. Triple. Lâm Uyển Nhất phải bình tĩnh. Tôi nghe tiếng lòng rên rỉ của Lâm Uyển Nhất, lập tức giờ khóc giờ cười. Bên ngoài thì mặt nghiêm túc, trong lòng thì vẫn không đứng đắn chút nào. May mà một lúc sau, Lâm Uyển Nhất vui vẻ bước ra, miệng còn lẩm bẩm. Nội tâm mình đã ra tay. Thắng kiện chẳng phải là chuyện đơn giản sao? Dáng vẻ lúc làm việc của mình có phải rất quyến rũ không? Lúc nãy mình ngầu như vậy. He he he, ông xã chắc chắn đã bị mình mê hoặc rồi. Thế nhưng tôi vừa đi tới thì thấy một chàng trai đeo kính chạy đến trước mặt Lâm Uyển Nhất. Cô Lâm, tôi thích cô. Cô có thể hẹn hò với tôi không? Chỉ thấy Lâm Uyển Nhất lạnh mặt, ánh mắt lạnh như băng nhìn Trần Gia Nguyên. Tôi đã nói rất nhiều lần rồi, tôi có chồng rồi. Nói xong, Lâm Uyển Nhất đi đến trước mặt tôi, khoác tay tôi rồi rời đi. Nội tâm ông xã có nghĩ mình lăng nhăng không đây? Đeo tại cái đầu dai như đỉa đó. May mà lần này có ông xã ở đây. Ông xã là tốt nhất trên đời. Hi hi hi, nhưng sau khi về đến văn phòng luật, tôi vẫn không nhịn được mà hỏi. Người lúc nãy là ai vậy? Nghe vậy, chỉ thấy Lâm Uyển Nhất bĩu môi. Chà, là một thực tập sinh ở văn phòng luật. Cứ bám lấy em mãi. Nội tâm may mà lần này có anh ở đây. Hôm nay không chỉ thắng kiện, mà còn đuổi được kẻ đáng ghét kia đi. Vui quá. Phải tự thưởng cho mình tối nay. Đừng ngủ cùng ông xã mới được. He he he, nghe đến đây, tôi không kiềm chế được mà xoa đầu cô ấy. Được rồi, ngoan nào. Sau này có anh ở đây. Thấy hắn lần nào anh đánh hắn lần đó. Lâm Uyển Nhất cúi đầu, mặt đỏ bừng. Ông xã, về nhà nhanh đi. Buổi chiều không có việc gì nữa đâu ạ. Nội tâm không nhịn được nữa rồi. Về nhà mình phải dồn ông xã vào sau cánh cửa. Trước tiên là hôn lên đôi môi nhỏ, rồi cứ thế. He he he, bỏ qua đoạn không liên quan. Bỏ qua đoạn không liên quan. Lúc này, nghe tiếng lòng của Lâm Uyển Nhất, khóe miệng tôi bất giác nhếch lên, nhưng vẫn giả vờ bình tĩnh nói. Nhà vừa hết đồ ăn rồi. Chúng ta đi siêu thị một lát rồi về nhé. Nghe vậy, Lâm Uyển Nhất liền khoác tay tôi vui vẻ nói, tuân lệnh. Ông xã, he he he. Nội tâm đây là lần đầu tiên đi chợ với ông xã đó nha. Trông chúng ta ra dáng một cặp vợ chồng rồi đấy. À không, vốn dĩ chúng ta đã là vợ chồng mà. Thế nhưng hai người còn chưa ra khỏi cửa văn phòng luật thì đã nghe thấy tiếng bước chân dồn dập phía sau. Cả hai quay lại thì thấy chàng trai lúc nãy. Thấy là Trần Gia Nguyên, ánh mắt Lâm Uyển Nhất lập tức lạnh đi. Nội tâm thật phiền phức. Phiền quá đi, đáng lẽ có thể vui vẻ ngọt ngào với ông xã rồi. Sao hắn lại đến nữa rồi? Còn đáng ghét hơn cả con chó ngốc Mộng Mộng. Chỉ thấy Trần Gia Nguyên nhìn chằm chằm Lâm Uyển Nhất, nói, người đẹp,
Tôi có chuyện muốn nói với cô. Lâm Uyển Nhất nghe vậy liền nhíu mày. Tôi đã nói rất rõ ràng rồi. Xin đừng đến làm phiền tôi nữa. Nội tâm đi nhanh đi, đi nhanh đi. Đừng làm ảnh hưởng đến chuyện yêu đương của mình với ông xã. Tụi mình còn phải đi chợ nữa. Nói xong, cô ấy khoác tay tôi định rời đi. Trần Gia Nguyên thấy Lâm Uyển Nhất sắp đi. Hắn vội đưa tay ra định tóm lấy cánh tay cô ấy, nhưng đã nhanh chóng bị tôi phát hiện và chặn lại. Đây là văn phòng luật sư. Anh động tay động chân cái gì? Còn làm phiền vợ tôi nữa. Tôi sẽ kiện anh thẳng. Nghe vậy, gương mặt nhỏ nhắn của Lâm Uyển Nhất lập tức đỏ bừng. Trần Gia Nguyên thấy thế cũng chỉ có thể lắp bắp nói. Tôi sẽ đợi cô ly hôn. Nhưng ngay giây sau đó, liền thấy Lâm Uyển Nhất chỉ vào hắn, quả quyết nói, chúng tôi sẽ không ly hôn đâu. Chúng tôi sẽ ở bên nhau cả đời. Anh từ bỏ ý định đó đi. Nói xong, cô ấy liền khoác tay tôi đi ra khỏi văn phòng. Mua đồ ăn xong về đến nhà, tôi mới lên tiếng hỏi, có phải vì người này nên em mới gọi anh đến dự thính không? Sao em không nói với anh sớm hơn? Nội tâm không sao đâu. Ở tòa án hắn cũng chẳng làm gì được em. Trước đây ông xã ở trường bận như vậy. Em sẽ không vì mấy chuyện vặt vãnh này mà làm ông xã phân tâm đâu. Em ngoan lắm. Bây giờ như vậy là tốt rồi. Sau này ông xã tan làm sẽ có thời gian ở bên em. Dù sao bây giờ em cũng không cần tăng ca nữa. Chắc phải tìm cơ hội bán mộng mộng đi. Thì sẽ không ai cản trở mình và ông xã yêu đương nữa. Tôi nghe những lời tự an ủi trong lòng Lâm Uyển Nhất, thở dài một hơi, cảm thấy có chút áy náy. Tôi xoa đầu cô ấy, sau này không được giấu anh nữa. Anh là chồng của em mà. Có chuyện gì chúng ta cùng nhau đối mặt nhé. Nội tâm ông xã dịu dàng quá. Hôm nay lại càng thích ông xã hơn rồi. À đúng rồi, hình như mình quên chuyện gì đó. Nghĩ đi nghĩ lại, Lâm Uyển Nhất liền buột miệng nói, vậy em có thể hôn anh một cái không? Thế nhưng chưa đợi tôi kịp phản ứng, Lâm Uyển Nhất đã đột ngột hôn tôi một cái, rồi lập tức chuồn về phòng, chỉ để lại tôi một mình ngơ ngác. Nội tâm một cái, không phải nói là muốn đè mình sao ra lại hôn một cái rồi chạy mất. Vốn dĩ còn có chút mong đợi. 5 giờ chiều, sau một buổi chiều cày game, tôi vừa bước ra phòng thì thấy Lâm Uyển Nhất đang bĩu môi nhìn tôi. Nội tâm ông xã, em đói rồi, hôm nay ra ngoài ăn được không? Em còn muốn đến nhà hàng lần trước nữa. Chỉ không biết ông xã có đoán ra được không? Uyển Nhất, phải tin tưởng ông xã. Ông xã nhất định sẽ làm được. Tôi nghe tiếng lòng lẩm bẩm của cô ấy, bỗng nảy ra một ý tưởng trêu chọc. Được thôi, mê mơ, vậy thì đi ăn. Đồ nướng nhé. Lời vừa dứt, chỉ thấy Lâm Uyển Nhất lập tức xị mặt xuống. Nội tâm sao hôm nay ông xã chẳng có chút ăn ý nào với mình vậy? Chắc chắn là mình còn chưa tỉnh ngủ. Đúng rồi, chắc chắn là như vậy. Nói rồi, cô ấy đi theo tôi ra cửa. Thế nhưng 2 phút cả hai lại có mặt ở nhà hàng. Quả nhiên, mắt Lâm Uyển Nhất lập tức sáng rỡ lên. Không phải đi ăn đồ nướng sao? Sao lại đến nhà hàng rồi? Em cũng khá là muốn ăn đồ nướng mà. Nội tâm tỉnh rồi, tỉnh rồi. Quả nhiên ông xã và mình vẫn rất ăn ý với nhau. Nghe đến đây, tôi lại giờ khóc giờ cười. Nếu không phải nghe được tiếng lòng của cô ấy, tôi suýt nữa thì đã tin rồi. Đột nhiên không muốn ăn đồ nướng nữa. Gọi món đi. Ngay sau đó, Lâm Uyển Nhất vẫn thành thạo gọi xong các món ăn, rồi cười tủm tỉm nhìn tôi. Ông xã, anh còn nhớ không? Lần đầu tiên chúng ta xem mắt là ở quán này đó. Nội tâm thời gian trôi nhanh thật. Tôi lập tức sững người. Lúc này mới hiểu ra lại thích đến quán này. Nhớ nhé, sau này chúng ta phải thường xuyên đến. Chỉ thấy Lâm Uyển Nhất vừa ăn vừa nói, mê mơ. Vậy quyết định thế nhé. Ông xã, mỗi tuần anh phải đưa em đến đây một lần. Tôi nhìn bộ dạng ăn ngấu nghiến của Lâm Uyển Nhất, lại giờ khóc giờ cười. Một lúc sau, hai người vừa ăn xong, tôi liền đề nghị đi xem phim. Được ạ, chúng ta xem phim gì đây? Nội tâm he, sắp được đi xem phim với ông xã rồi. Đây có được tính là hẹn hò không nhỉ? Vui quá. Thế nhưng vừa đến rạp chiếu phim, liền nghe Lâm Uyển Nhất nói, hay là xem phim kinh dị đi. Nội tâm ha, ông xã đừng sợ. Có em bảo vệ anh, cứ chui vào lòng em đây này. Thấy vậy, tôi liền ho khan một tiếng để ngắt lời. Hay là xem phim tình cảm đi. Vừa nói xong thì thấy Lâm Uyển Nhất cầm 2 vé vừa mua, kéo tôi ngồi thẳng xuống hàng ghế sau. Thế nhưng phim vừa bắt đầu không bao lâu, tôi đã cảm thấy có gì đó không ổn. Lâm Uyển Nhất, em làm gì vậy? Chỉ nghe thấy một tiếng nói từ bên cạnh, đương nhiên là làm chuyện mà các cặp đôi nên làm rồi. Nội tâm trời tối đèn mờ thế này, hôn ông xã một cái chắc không ai thấy đâu nhỉ? Hay là 2 cái?
Thôi được rồi, hôn 3 cái thôi. Không được tham lam nữa.